Xin chào các bạn, và hôm nay thì cô Happy sẽ hướng dẫn chúng mình phát âm một số động vật nuôi trong gia đình nhé. Và động vật nuôi trong gia đình tiếng Anh sẽ phát âm là home animals. Home animals. We have cats, cats, cats. Dog, dog, dog. Bird, bird, bird. Goldfish, goldfish, goldfish. Hamster, hamster, hamster. Tất cả chỉ có vậy thôi, các con hãy ở nhà phát âm đi, phát âm lại và học thuộc từ mới cho cô nhé. Chúc các con vui vẻ. Bye bye.